Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong tinh nghịch dạo gần đây, trên khắp các hội nhóm mình đang thấy có một cuộc bàn luận rất sôi nổi về một câu hỏi, đó là tại sao Vương Lâm ở La Thiên Tinh Vực gặp nhiều khó khăn như vậy, thậm chí là bị truy sát. Tại sao trong những khoảnh khắc sinh tử bản tôn lại không thấy đâu nhỉ? Bạn có để ý là điều này rất lạ không? Mình thấy câu hỏi này khá hay, vậy mà có rất nhiều ý kiến trái chiều đã được đưa ra. Có thể nói, Vương Lâm nhiều lần ở La Thiên Tinh Vực bị truy sát, thậm chí có lúc nguy hiểm tới mức tưởng không thoát nổi. Nhưng từ đầu đến cuối, hắn gần như không gọi bản tôn ra giúp. Vậy bản tôn Vương Lâm lúc đó đang ở đâu? Và tại sao mỗi lần bản tôn xuất hiện, cảm giác lại như búp sức mạnh vậy? Để trả lời cho câu hỏi tưởng chừng như hóc búa mà cũng rất dễ này, các bạn hãy chú ý xem hết video mà kênh YouTube Review 5 phút chuẩn bị tiết lộ nhé. Thật ra, lúc Vương Lâm phân thân đang tung hoành ở La Thiên, bản tôn của hắn vẫn đang rất ngoan ở Liên Minh Tinh Vực. Không đi gây chuyện, không tham chiến, không lộ diện, chỉ làm đúng một việc, tu luyện. Nhưng cách tu luyện của bản tôn Vương Lâm không giống tu sĩ bình thường. Người khác hấp thụ linh khí, luyện pháp bảo, ngộ thần thông, còn bản tôn cổ thần của Vương Lâm thì khác. Hắn trực tiếp hấp thụ tinh cầu, nuốt lực lượng của cả một ngôi sao để ổn định cảnh giới tam tinh cổ thần. Nói đơn giản, phân thân thì ra ngoài đánh nhau, tính kế, vượt ải, còn bản tôn ở nhà cắm mặt phàm cấp. Vậy tại sao lúc đánh nguyện vô tình hay sau này bị huyết tổ truy sát, Vương Lâm không gọi bản tôn tới? Không phải vì hắn không muốn, mà là vì lúc đó bản tôn căn bản không tới được. Giữa La Thiên Tinh Vực và Liên Minh Tinh Vực không phải muốn qua là qua, không gian cách trở quá lớn, bản tôn chưa thể trực tiếp phá giới chạy tới cứu phân thân. Sau đó khoảng thời gian ở La Thiên, Vương Lâm gần như chỉ có thể dựa vào phân thân mà sống sót. Nhưng chính vì thế, lần hợp thể sau này mới trở thành một trong những khoảnh khắc đã nhất của tinh nghịch. Sau 500 năm, Vương Lâm quay lại Liên Minh Tinh Vực. Lúc này, hắn gặp một sát thủ cực mạnh tên Vu Phi. Vu Phi là Khuyên Niết trung kỳ, còn Vương Lâm khi đó chỉ mới Khuyên Niết sơ kỳ. Chưa hết, Vu Phi còn có 7 phân thân Khuyên Niết sơ kỳ hỗ trợ. Nói thẳng ra, nếu chỉ nhìn tu vi, Vương Lâm gần như không có cửa thắng. Vu Phi cũng nghĩ như vậy, hắn còn quê nhạo Vương Lâm. Với tu vi của ngươi, trừ khi có kỳ tích, nếu không thì hôm nay kết thúc ở đây. Nhưng hắn không biết, câu nói đó chính là câu thoại tự vả lớn nhất đời mình, vì ngay sau đó, Vương Lâm chỉ đáp lại một câu, ta cho ngươi thấy kỳ tích. Ngay khoảnh khắc đó, bản tôn Vương Lâm từ nơi xa bước ra, không cần lời thừa, không cần giải thích, phân thân và bản tôn sau mấy trăm năm xa cách lập tức dung hợp. Tóc đen của phân thân, tóc đỏ của bản tôn hòa lại thành một mái tóc tím tung bay giữa tinh không. Và từ giây phút đó, Vu Phi bắt đầu hiểu ra, thứ hắn đang đối mặt không còn là một tu sĩ bình thường nữa, mà là Vương Lâm sau khi hợp nhất với cơ thể cổ thần. Không pháp bảo, không trận pháp, không cần thi triển thần thông màu mè, chỉ một tiếng gầm của cổ thần vang lên, mấy phân thân của Vu Phi còn chưa kịp hết đã trực tiếp nổ thành huyết vụ. 3 phân thân còn lại quay đầu định chạy, nhưng chạy kiểu gì, Vương Lâm chỉ bước tới, mỗi tay một quyền. 3 quyền, 3 phân thân Khuyên Niết sơ kỳ bị đập nát ngay giữa tinh không. Lúc này, Vu Phi mới thực sự hoảng. Vừa nãy còn bảo người ta cần kỳ tích mới sống được, giờ kỳ tích tới thật thì hắn lại không chịu nổi. Và đây cũng là lý do vì sao bản tôn cổ thần của Vương Lâm đáng sợ đến vậy. Cổ thần không mạnh theo kiểu tu sĩ nhân tộc, bọn họ không chỉ dựa vào pháp thuật, thứ đáng sợ nhất của cổ thần là huyết mạch, nhục thân và lực lượng nguyên thủy. Cùng cảnh giới, tu sĩ bình thường có đang tính xem dùng thần thông gì, còn cổ thần thì đơn giản hơn nhiều. Một tiếng gầm có thể chấn nát thần hồn, một nắm đấm có thể đập nát thân thể, một thân nhục thân có thể cứng ngang pháp bảo. Cho nên mỗi lần bản tôn Vương Lâm xuất hiện, người xem mới có cảm giác như hắn bật chế độ box ẩn. Nhưng về sau, Vương Lâm không còn mãi chia đôi bản tôn và phân thân nữa. Sau khi nhận được truyền thừa đạo cổ, hắn mới thực sự dung hợp hoàn toàn. Từ đó trở đi, không còn một bản tôn riêng, cũng không còn một phân thân riêng, chỉ còn một Vương Lâm duy nhất, một kẻ vừa có tu vi của phân thân, vừa có nhục thân bá đạo của cổ thần. Nên nói vui thì đúng là phân thân ra ngoài bươn trải, bản tôn ở nhà âm thầm phàm cấp. Lúc đầu, thậm chí khi mới xem tinh nghịch, mình còn cứ nghĩ đáng nhẽ ra bản tôn mới được xuất hiện nhiều mới đúng. Nhưng càng xem càng phân tích, mình mới hiểu, bây giờ bản tôn còn quá yếu, một khi bị phát hiện, hắn có huyết mạch cổ thần, vậy thì Vương Lâm sẽ là đối tượng được yêu mến và theo đuổi trên khắp các tinh vực mà mình đi qua. Thế nên phải chờ đến lúc phân thân bị ép vào đường cùng, bản tôn xuất hiện và cả chính trường lập tức đổi chủ. Cái đáng sợ của Vương Lâm không phải là hắn luôn mạnh hơn đối thủ, mà là mỗi lần ngươi tưởng hắn đã hết bài, hắn lại lấy ra một lá bài khiến đối thủ tuyệt vọng hơn. Thật là sát tinh đúng là khó đoán đúng không các bạn? Nếu gọi cả bản tôn mà đánh không lại, hắn cũng có thể chuồn mất, cả trăm năm sau mới quay lại báo thù. Thế nên mới có một câu nói, thấy Vương Lâm chạy chớ vội cười sớm, thấy hắn bỏ qua đừng tưởng là hắn hiền. Có thể nói với tính cách sát phạt quyết đoán của mình, Vương Lâm đúng là khiến chúng ta phải sục sôi khí thế đúng không nào? Các bạn còn gì tò mò về tinh nghịch nữa không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!